khác biệt giữa I feel good và I feel well là gì? Thực ra thì khi mà nói người ta nói đến I feel good thì người ta sẽ thường nói đến những cái trạng thái về mặt tâm tâm lý. Ví dụ tôi cảm thấy tốt, tôi cảm thấy ổn, tôi cảm thấy vui. I feel good about myself. Có nghĩa là tôi cảm thấy tốt với bản thân tôi, có nghĩa là bản thân tôi cảm thấy là vui vẻ, cảm thấy happy, cảm thấy hạnh phúc. Đó. Còn nếu như mà chúng ta dùng cái từ là I feel well hoặc là I don't feel well, tôi cảm thấy không có khỏe. Cái từ well ở trong trường hợp này là tính từ và nó có nghĩa là khỏe về mặt thể chất. Ví dụ như là khi mình nói là I don't feel well thì nó sẽ cùng nghĩa với việc là I feel under the weather. Tiếng Anh có một cái cụm từ cũng rất là hay đó là under the weather, cũng có nghĩa là mình cảm thấy không có khỏe. Đó. Thì cái đấy là cái sự khác biệt giữa feel good và feel well. Hai cái từ này đều là tính từ nhưng mà khi mà được dùng trong những hoàn cảnh khác nhau như vậy thì nó sẽ có nghĩa khác nhau một chút xíu. Mình hy vọng ở đây cũng là một cái điều mới mà các bạn học được trong ngày hôm nay, và đừng quên comment ở bên dưới cho mình biết nhé. Thank you and I'll see you later. Bye bye.